Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi được thiếu niên tổ sư phân phó trọng trách trông coi trái bom nổ chậm thì bà Sơn Tế Tiểu đã lập tức về phòng thu dọn hành lý. Không lâu sau, Tầm Mục đang định đóng cửa nghỉ ngơi thì bà Sơn Tế Tiểu bất thình lình xông vào, theo sau còn có con pet khổng lồ của ông. Thấy vẻ mặt thất kinh của thiếu niên, bà Sơn lớn giọng nói: "Đại tế ti bảo ta như hình với bóng, ta đương nhiên phải cùng ngươi ở một chỗ, miễn cho ngươi lại gây họa chung quanh." Nói rồi, bà Sơn Tế Tiểu sắp xếp đồ đạc của mình trong phòng, cứ tự nhiên như ở nhà vậy. Cùng lúc, ông Xanh Nhung Nhưu đi lấy mấy vỏ rượu. Hồ Linh Nhi nghe có rượu thì mắt sáng rỡ, nhảy tót lên đầu trâu đòi đi theo. Lát sau, một trong một cáo xe bí tỉ trở về, hai con pet này còn kết nghĩa huynh muội luôn, quên sạch thù xưa lúc Tần Mục đánh ngất con trâu. Về phía bà Sơn Tế Tiểu, ông chú này giao diện hổ báo nhưng được cái hay nhiều chuyện, rượu vào lời ra, một màn độc thoại kéo dài gần nửa canh giờ. Chỉ trong thời gian ngắn, bà Sơn đã review toàn bộ các nhân vật máu mặt trong Thái học viện cho Tần Mục nghe, từ sở trường kiếm quyền, pháp thuật cho đến tài sản, gốc gác, thậm chí cả những bí mật thâm cung bí sử như ai là con riêng, bà sư cô nào hẹn hò tình nhân. Tần Mục nghe mà thấy nóng mặt, hắn nhận ra vị tế tiểu này còn nói nhiều hơn cả Vệ Dung. Chưa dừng lại ở đó, khi Thanh Ngưu và Hồ Linh Nhi say khướt, bà Sơn Tế Tiểu đã kể rằng mấy hôm trước trên đường về, ông đã gặp lại sư phụ mình. Ông mô tả, đôi chân của lão nhân gia người đã cụt nhưng chạy rất nhanh, ta toàn lực chạy theo cũng không kịp. Ngay sau đó, ta lại đụng phải một người mù, bị người này đánh cho một trận vì tội theo dõi và còn bị thách đối thơ. Tần Mục nghe đến đây thì trong lòng chấn động, hắn lập tức nhận ra hai người đó chính là Đồ Tể và mù ra. Dưới ánh trăng sáng, hắn không uống rượu nên ra sân tu luyện. Ngay khi Tần Mục vừa triển khai đao pháp mổ heo, bà Xuân Tế Tiểu đang lơ mơ men say bỗng giật nảy mình, ông ném văng hồ lô rượu, phanh ngực áo, rút đao ra và xuất chiêu để đao độc lập Cố Bát Hoang. Đây chính là thức thứ 6 trong bộ đao pháp của Đồ Tể. Thấy vậy, Tần Mục lập tức đáp trả bằng một chiêu hành thụ mang mang nhất tuyến thiên, hai luồng đao pháp va chạm tóe lửa. Cả hai vừa đấu vừa ngâm thơ đối đáp, tâm ý tương thông qua từng đường đao. Cuối cùng thu đao lại, đứng quay lưng vào nhau, bà Sơn Tế Tiểu là người lên tiếng trước. Ông xoay người chắp tay nói: "Sư đệ." Tần Mục cũng cúi người đáp lễ: "Sư huynh." Sau khi nhận ra bản thân đều là đồ đệ của Đồ Tể, hai người liền vui vẻ ngồi xuống nói chuyện. Bà Sơn Tế Tiểu lập tức tiết lộ rằng ông biết nửa thân dưới của sư phụ đang ở đâu. Hơn 200 năm trước, khi sư phụ vung đao lên trời, nửa thân dưới đã bị đệ tử của một môn phái cướp đi, ông quyết tâm sẽ đi điều tra và đoạt lại. Tiếp đến, cuộc nói chuyện chuyển sang thực lực của Tần Mục. Bà Sơn Tế Tiểu thắc mắc làm sao Tần Mục có thể đánh bại Lăng Vân đạo nhân khi mà lúc đó hắn còn chưa luyện khí thành tia. Tần Mục bình thản đáp: "Ta đâm ra một chiêu kiếm, ông ta liền thất bại." Thấy bà Sơn tỏ vẻ không tin, hắn liền lớn giọng nói: "Sư huynh, ngươi dùng cảnh giới ngũ diệu để chặn kiếm của ta." Ngay sau đó, Tần Mục chỉ vớ lấy một thanh củi khô, coi nó như kiếm và đâm tới một chiêu. Một tiếng nổ kinh hoàng vang lên, cánh cửa và cả một đoạn tường dài của căn phòng nát vụn. Bà Sơn Tế Tiểu bị đánh bay thẳng vào đống gạch đá, lồm cồm bò dậy, mặt mày xám xịt nhưng không hề hấn gì. Ông cười lớn nói: "Ta còn tưởng rằng Lăng Vân đạo nhân nhận hối lộ, chẳng trách đổi lại là ta, không kịp đề phòng thì cũng không ngăn được." Vụ nổ lớn thu hút rất nhiều sĩ tử kéo đến xem, bọn họ hí hửng khi thấy phòng Tần Mục bị phá, ai nấy đều nghĩ rằng tên khí dân kia đã bị bà Sơn Tế Tiểu dạy dỗ. Nhưng ngay sau đó, bà Sơn Tế Tiểu lại làm một việc khiến tất cả mọi người, đặc biệt là Tần Mục phải sững sờ. Ông nói rất to, không hề có ý che giấu: "Bản lĩnh của ngươi cực cao, thế nhưng dường như công pháp xảy ra vấn đề, có một sơ hở trên vai trái." Câu nói này như một quả bom ném vào giữa đám đông, tất cả các sĩ tử, bao gồm cả đại sư huynh Thẩm Vạn Vân, đều nghe rõ một, ánh mắt họ lập tức lóe lên tia sáng. Cuối cùng, họ đã biết được nhược điểm của Tần Mục. Vừa thấy bóng dáng Thẩm Vạn Vân, bà Sơn Tế Tiểu đã lập tức gọi thiếu niên này lại. Sau đó, ông quay qua giới thiệu với Tần Mục: "Trong Thái học viện có rất ít sĩ tử mà ta coi trọng, Thẩm Vạn Vân là người ta quan tâm dạy dỗ ra. Sư đệ, ngươi thấy thế nào?" Tần Mục gật đầu khen, chẳng trách thực lực của Tẩm sư huynh mạnh như vậy, hóa ra là sư huynh dạy dỗ. Thẩm sư huynh là đại sư huynh của sĩ tử cư, dù là tu vi hay thực lực đều đạt đến trình độ cực cao, đợi sau khi đến thần thông cư, hào quang nhất định sẽ rực rỡ. Bà Sơn Tế Tiểu ha ha cười nói: "Sư đệ, ngươi gọi hắn sư huynh cái gì, gọi sư điệt, nếu ngươi gọi hắn là sư huynh, chẳng phải làm rối loạn bối phận của chúng ta sao?" Dứt lời, ông quay qua Thẩm Vạn Vân, thản nhiên nói: "Hắn và ta cùng một sư phụ, là sư đệ ta, ngươi phải gọi hắn là sư thúc." Thẩm Vạn Vân nghe xong như bị sét đánh ngang tai, đứng hình mất 5 giây, hắn gằn giọng phản kháng: "Nếu tu vi thực lực của con còn cao hơn hắn, con còn cần gọi hắn là sư thúc sao?" Bà Sơn Tế Tiểu thẳng thừng rộ một gáo nước lạnh: "Nghĩ gì thế? Ngươi không phải là đối thủ của hắn, đừng đánh, ngươi thua chắc." Nghe vậy, Thẩm Vạn Vân tức tối bỏ đi, hắn không quên để lại câu nói: "Ngày nào ta chưa thua trong tay ngươi, thì ngày đó còn không gọi ngươi là sư thúc." Tần Mục cũng không để tâm, hắn đang định đi đến Thiên Lục lâu thì bước ra khỏi cửa đã thấy tất cả các sĩ tử đứng chặn kín con đường. Tần Mục dừng bước, một giọng nói đầy hưng phấn và chế giễu vang lên từ phía sau, chính là của tên sĩ tử từng bị Tần Mục đánh tới 3 lần. Lúc này gã lớn tiếng quát: "Vứt bỏ dân, nhược điểm của ngươi đã bị bà Sơn Tế Tiểu chỉ ra, lần này phải để ngươi thua từ cuối hẻm đến đầu hẻm." Cả sĩ tử cư đã sẵn sàng. Liệu rằng Tần Mục có bị đánh hội đồng hay hắn sẽ quét sạch sĩ tử cư một lần nữa? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.